Chiều tối ngày 6 tháng 12, chuyên cơ chở Thủ tướng Belarus Roman Golovchenko đã hạ cánh xuống sân bay Nội Bài, đánh dấu chuyến thăm chính thức Việt Nam đầu tiên của ông trên cương vị mới. Theo thông cáo của Bộ Ngoại giao Việt Nam, nhận lời mời của Thủ tướng Phạm Minh Chính, ông Golovchenko thăm chính thức Việt Nam từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 12, đón đoàn tại sân bay quốc tế Nội Bài có Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Huỳnh Thành Đạt, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng, Đại sứ Việt Nam tại Belarus Nguyễn Văn Ngự cùng một số cán bộ của Bộ Ngoại giao. Phía Belarus có Đại sứ Belarus tại Việt Nam, Ulazimir Baravikov cùng các cán bộ của Đại sứ quán Belarus tại Việt Nam. Tháp tùng Thủ tướng Roman Golovchenko thăm chính thức Việt Nam có Thứ trưởng thứ nhất Bộ Công nghiệp Alexander Ogorovnikov, Thứ trưởng thứ nhất Bộ Nội vụ Yuri Nazarenka, Phó Chủ tịch thứ nhất Ủy ban Quốc gia về Công nghiệp Quân sự Mitchanka, Thứ trưởng Bộ Y tế Barry Andrasiuk, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Thực phẩm Ivan Minhin, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Yevgeny Stetakov, Phó Chủ tịch thứ nhất Ủy ban Hành chính thành phố Minsk Nedelia Lazarevich, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Phát triển Cộng hòa Belarus Alexander Yegorov, Tổng Giám đốc Tập đoàn Benfarmprom Alexander, Cục trưởng Cục An toàn Bức xạ và Hạt nhân, Bộ Tình trạng Khẩn cấp Olga Gulovskaya, Giám đốc Công ty Cổ phần Benvintufiam Serhei Basakov, Giám đốc Trung tâm Khoa học Kỹ thuật LMT Alexei Skaderavich, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần MAZ Valery Ivankovich, Giám đốc Viện Tiêu chuẩn và Chứng nhận Quốc gia Belarus, Ủy ban Quốc gia về Tiêu chuẩn Belarus Alexander Skuratov, Đại sứ Belarus tại Việt Nam Ulazimir Baravikov. Ngày 8 tháng 12, Thủ tướng Belarus Roman Golovchenko dự kiến sẽ dự lễ đón chính thức do Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì. Hai thủ tướng sau đó sẽ hội đàm và chứng kiến lễ trao một số văn kiện hợp tác. Thủ tướng Belarus sẽ đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thăm Văn miếu Quốc tử giám. Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thủ tướng Belarus và đoàn sẽ có các hoạt động tại thành phố Hà Nội, tỉnh Hưng Yên và thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh. Theo Bộ Ngoại giao, Belarus là nước có tiềm lực công nghiệp, nông nghiệp, khoa học, giáo dục và quốc phòng đứng thứ 3 trong số các nước Cộng hòa thuộc Liên Xô cũ. Chính sách kinh tế thương mại của nước này tập trung phát triển theo hướng mở cửa thị trường, hội nhập với nền kinh tế thế giới, đa dạng hóa quan hệ, tìm kiếm các thị trường mới. Các mặt hàng xuất khẩu chính của Belarus bao gồm các sản phẩm từ dầu mỏ, máy kéo, xe tải, sợi bông, xăm lốp, phân bón, đồ gỗ. Các mặt hàng nhập khẩu bao gồm dầu thô, các sản phẩm từ dầu mỏ, khí đốt tự nhiên, khí hóa lỏng, kim loại, các sản phẩm từ kim loại, linh kiện, máy móc, thiết bị. Năm 2021, kim ngạch ngoại thương của Belarus đạt 79 tỷ đô la Mỹ, tăng 34%, trong đó xuất khẩu đạt 39 tỷ đô la Mỹ, tăng 37,4% và nhập khẩu đạt 39,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 31%. Năm 2022, kim ngạch ngoại thương của Belarus đạt 74,9 tỷ đô la Mỹ, giảm 5%. Trong những năm qua, Belarus thực hiện đường lối đối ngoại độc lập tự chủ, coi phát triển quan hệ toàn diện với Nga là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại. Belarus cũng coi trọng hướng đối ngoại châu Á-Thái Bình Dương, trong đó có quan hệ với Việt Nam. Việt Nam và Belarus chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 24 tháng 1 năm 1992. Từ đó đến nay, quan hệ hai nước đã phát triển hợp tác về nhiều mặt trên cơ sở quan hệ truyền thống hữu nghị lâu đời, góp phần quan trọng vào việc xây dựng, phát triển đất nước ở mỗi quốc gia. Tính từ năm 1998 đến nay, tất cả lãnh đạo chủ chốt của Việt Nam gồm Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Thủ tướng, Chủ tịch Quốc hội đều đã sang thăm Belarus. Trong đó, ông Nguyễn Phú Trọng đã thăm 2 lần trên cương vị Chủ tịch Quốc hội năm 2009 và cương vị Tổng Bí thư năm 2014. Chuyến thăm cấp cao gần đây nhất của phía Việt Nam là vào tháng 12 năm 2019, khi Chủ tịch Quốc hội khi đó là bà Nguyễn Thị Kim Ngân là dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao sang thăm chính thức Belarus. Tổng thống, Thủ tướng, Chủ tịch Hạ viện và một số Phó Thủ tướng, Ngoại trưởng Belarus cũng đã sang thăm Việt Nam kể từ năm 1997 đến nay. Đại sứ Việt Nam tại Belarus, ông Nguyễn Văn Ngự cho biết, trong hơn 30 năm qua, Việt Nam và Belarus đã và đang duy trì phát triển mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt với độ tin cậy ngày càng cao. Hai nước đang hợp tác trên rất nhiều lĩnh vực, từ quốc phòng cho đến kinh tế, thương mại, văn hóa, giáo dục, khoa học, công nghệ, giao lưu nhân dân, hợp tác địa phương. Có khoảng 10 địa phương cấp tỉnh của Việt Nam đã thiết lập quan hệ hữu nghị và hợp tác với 6 trên 7 địa phương cấp tỉnh của Belarus.
Kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Belarus trong 9 tháng năm 2023 đạt 46,42 triệu đô la Mỹ. Việt Nam và Belarus có nhiều thế mạnh bổ sung cho nhau. Việt Nam xuất sang Belarus thủy hải sản, cao su tự nhiên, đồ gỗ, hàng dệt may, giày dép, gạo, hạt điều, lạc, hạt tiêu, gia vị, chè, rau quả đóng hộp, dược phẩm, máy tính, nhập khẩu sữa và sản phẩm từ sữa, phân bón, máy móc, thiết bị linh kiện phụ tùng ô tô, máy kéo, ô tô tải, hóa chất. Belarus hiện có 3 dự án đầu tư tại Việt Nam với tổng vốn 32,2 triệu đô la Mỹ. Việt Nam có một số dự án đầu tư sang Belarus với tổng vốn 810.000 đô la Mỹ. Belarus đã giúp Việt Nam đào tạo nhiều cán bộ chuyên gia có trình độ chuyên môn cao. Hiện có 5 lưu học sinh Việt Nam theo học ở Belarus, cộng đồng người Việt tại Belarus có khoảng 500 người. Trong khi đó, Đại sứ Belarus tại Việt Nam, ông Ulap Zimi Barakvikov trả lời báo chí cho biết chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng vì khẳng định vai trò then chốt của Việt Nam là một trong những đối tác quan trọng của Belarus tại Đông Nam Á. Việt Nam rất quan trọng đối với chính sách đối ngoại của Belarus với tư cách là một quốc gia có nền kinh tế phát triển năng động, dựa trên những công nghệ hiện đại nhất, dân số ngày càng tăng, thị trường tiềm năng và đầy hứa hẹn cũng như có hệ thống thu hút đầu tư nước ngoài rất hiệu quả. Đại sứ cho rằng chuyến thăm của Thủ tướng Roman Golochenko sẽ đưa ra tín hiệu rõ ràng cho tất cả đối tác quan tâm đến việc thiết lập đối tác hợp tác cùng có lợi. Chuyến thăm cũng sẽ khẳng định lợi ích chung của hai nước trong việc tăng cường phát triển, hơn nữa hợp tác toàn diện vì lợi ích của đất nước và nhân dân. Đại sứ tin tưởng với nỗ lực chung, hai nước sẽ thành công vượt qua mọi khó khăn và trở ngại trên con đường đạt đến tầm cao mới trong quan hệ. Ông Ulazimi Baravikov nói, Việt Nam rất quan trọng đối với chính sách đối ngoại của chúng tôi, với tư cách là một quốc gia có nền kinh tế phát triển năng động, dựa trên những công nghệ hiện đại nhất, dân số ngày càng tăng, thị trường tiềm năng và đầy hứa hẹn cũng như có hệ thống thu hút đầu tư nước ngoài rất hiệu quả. Belarus cũng thể hiện sự quan tâm lớn đến việc mở rộng và tăng cường hợp tác với các nước ASEAN, đặc biệt trong lĩnh vực thương mại kinh tế. Đại sứ Belarus kỳ vọng đây là khu vực đầy hứa hẹn đối với chúng tôi để xuất khẩu nông sản, máy móc thiết bị và các hàng hóa khác của Belarus. Việt Nam có thể đóng góp rất lớn vào việc mở rộng hợp tác giữa Belarus và các nước thành viên ASEAN. Đại sứ Nguyễn Văn Ngự cho biết trong chuyến thăm của Thủ tướng Belarus Roman Golochenko, hai bên sẽ nỗ lực hoàn thiện ký kết văn kiện hợp tác trong lĩnh vực khoa học công nghệ. Ông cũng cho rằng trong thời gian tới có thể thu được kết quả từ hợp tác về du lịch. Ông Roman Golochenko sinh năm 1973 tại thành phố Jodino, Belarus. Năm 1996, ông tốt nghiệp Học viện Quan hệ Quốc tế Quốc gia Moscow, Liên bang Nga. Năm 2003, ông tốt nghiệp Học viện Quản lý trực thuộc Tổng thống Belarus. Thủ tướng Roman Golochenko có vợ, một con trai và 2 con gái, là người có thiện cảm với Việt Nam. Ông Roman Golochenko từng đảm nhiệm các chức vụ trợ lý chủ tịch Hội đồng Quản trị, phó tổng giám đốc công ty Bitech Export 1996 đến 1997, chuyên gia chính ban thư ký nhà nước Hội đồng An ninh Belarus 1997 đến 2002. Phó trưởng phòng giám sát thực thi pháp luật trong lĩnh vực công nghiệp quân sự, Viện Công tố Belarus và Cố vấn chính vụ đối ngoại Văn phòng Tổng thống Belarus 2002 đến 2006. Ông là Cố vấn chính phòng hợp tác trong lĩnh vực an ninh quốc tế và Cố vấn chính vụ an ninh quốc tế, Ban thư ký nhà nước Hội đồng An ninh Belarus. Tham tán công sứ Đại sứ quán Belarus tại Ba Lan năm 2006-2009, Phó Chủ tịch thứ nhất Ủy ban Nhà nước về Công nghiệp Quân sự Belarus 2009-2013, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Belarus tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, kiêm nhiệm Qatar, Kuwait và Ả Rập Xê Út 2013-2018, Chủ tịch Ủy ban Nhà nước về Công nghiệp Quân sự Belarus 2018-2020, Thủ tướng Cộng hòa Belarus. Từ tháng 6 năm 2020 đến nay, ông Roman Golochenko được nhận xét là người có thiện cảm với Việt Nam. Chuyến đi lần này đánh dấu lần đầu tiên ông thăm Việt Nam trên cương vị Thủ tướng Belarus. Chuyến thăm gần đây nhất của một Thủ tướng Belarus là vào tháng 11 năm 2011, dưới thời ông Mikhail Miasnikovic. Chuyến thăm của Thủ tướng Belarus Roman Golochenko được kỳ vọng sẽ tạo ra xung lực mới cho việc củng cố và tăng cường quan hệ giữa hai nước Việt Nam-Belarus, đồng thời tìm ra những bước đi cụ thể nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác trong thời gian tới.